Hàng ngàn loại Pokemon đều được phát hiện cùng với nhiều hình dạng khác nhau, từ lớn đến nhỏ, từ đơn giản đến phức tạp. Từ những loại Pokemon ấy, có những loại khi nhìn vào, chúng ta sẽ thấy được vẻ quý tộc toát ra từ chúng. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Drapapedia. Rất vui khi được gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon, và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi đến mọi người video nói về những Pokemon có thiết kế nhìn quý tộc nhất. Danh sách này được làm hoàn toàn dựa trên ý kiến cá nhân, nên có chỗ nào thiếu sót, rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 88,4% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay đăng ký để không bỏ lỡ những nội dung sắp tới. Không làm mất thêm thời gian nữa, chúng ta hãy cùng vào xem video thôi nào. Mở đầu danh sách về nhóm Pokemon quý tộc này thì phải nhắc ngay tới Lilligant. Bất chấp mọi nỗ lực từ những người nổi tiếng, các nhà huấn luyện viên kỳ cựu và những người làm vườn xuất sắc, thì đóa hoa trên đầu của Lilligant khi nở trong tự nhiên mới được cho là đẹp nhất. Một đóa hoa khi đã nở, nó sẽ úa tàn ngay nếu Lilligant bị bỏ bê hoặc tìm được bạn đời. Nhưng có một sự thật buồn cười ở đây là loài Pokemon này lại không hề có cá thể đực nào. Hoa của Lilligant tỏ ra mùi hương ngọt ngào, mùi hương này sẽ thay đổi tùy theo vùng đất mà nó sinh sống. Tinh dầu chiết xuất từ hoa của Lilligant có mùi hương tuyệt diệu và được bán với giá rất cao. Lilligant được lấy cảm hứng từ loài hoa lily với định hướng gợi lên hình ảnh của một nàng công chúa xa hoa lộng lẫy. Vương miện và chiếc váy của nó bắt nguồn từ thời trang của phụ nữ quý tộc phương Tây trong giai đoạn từ năm 1750 đến năm 1775. Nó cũng có thể được lấy cảm hứng từ một vũ công khiêu vũ vì thân dưới của nó có phần nhìn giống như một chiếc váy dạ hội, và nhiều kiến thức mà nó học được cũng đều liên quan tới múa. Nếu Lilligant là nàng công chúa thơm ngào ngạt, thì với DNC sẽ là nàng công chúa không có gì ngoài điều kiện. DNC được cho là sinh ra bởi một cá thể Carbine đã trải qua đột biến. Nó có khả năng tạo ra kim cương ngay lập tức bằng cách nén các nguyên tử carbon trong không khí rồi sử dụng chúng để tấn công. Quánh em đi chế. Ở vương quốc Kim Cương, nơi nó trị vì như một nữ hoàng của bầy Carbine, mặc dù thường được vây quanh bởi các Carbine, nhưng nó hầu như không để tâm đến chúng. Khi lên Mega lại càng tôn lên vẻ đẹp kiêu sa quý phái của một nữ vương thực thụ. Với gốc gác toàn mùi đá quý như thế này thì không lạ gì khi tạo hình của nó có thể được lấy cảm hứng từ Carbuncle, một sinh vật được đồn đại có viên ngọc quý gắn trên trán. Mối quan hệ giữa DNC và Carbine còn phản ánh cho hiện tượng sinh học gọi là eusociality, thường xuất hiện ở một số loài động vật sống theo bầy đàn. Trong đó chỉ có một cá thể cái duy nhất được chăm sóc bởi các cá thể con không có khả năng sinh sản. Celesteela sống ở một chiều không gian khác có tên là thung lũng Andra. Tại đó nó trông như một cái cây mọc lên từ mặt đất, lại còn có thói quen hay phát nổ đất xung quanh và bay lên không gian vì những lý do không rõ ràng. Điểm nổi bật nhất của loài này là năng lượng dễ cháy tích trữ bên trong cơ thể, có thể được phóng ra từ hai cánh tay khổng lồ và phần đáy cơ thể. Loại khí này không chỉ sử dụng để bay hay chiến đấu, mà nó còn đủ mạnh để đưa Celesteela bay cả vào không gian. Cấu trúc cơ thể của Celesteela rất giống thực vật, đặc biệt là cây tre, đã vậy nó có khả năng hấp thụ dưỡng chất từ đất như một cái cây thật sự. Trên anime, Celesteela được cho là có tuổi thọ rất dài, khi một cá thể được phát hiện từng bị chôn vùi ở Alola và phát triển suốt hơn 200 năm. Tạo hình và tập tính của Celesteela thì chắc cú là lấy cảm hứng từ nàng công chúa Kaguya trong truyện nhân gian Nhật Bản. Việc kết hợp hình tượng cây tre và hỏa tiễn trong thiết kế của nó cũng là một sự tham chiếu đến tên lửa tre phóng bằng khí nén hoặc thuốc súng ở một số nền văn hóa châu Á. Sau khi gặp những nàng công chúa ngây ngô chưa trải xì đời, thì đã tới lúc gặp những nữ chủ thật sự của chốn hậu cung. Chúng ta sẽ cùng diễn kiến bà hoàng thực thụ Sharina. Từ Sharina toát ra khí chất của sự cao quý, nó sẽ trừng phạt bất kỳ ai dám tiếp cận nó với ý đồ xấu. Thái độ này thậm chí còn nhắm vào cả huấn luyện viên của nó nếu ra lệnh cho Sharina thực hiện những chiêu thức mà nó không thích. Tuy nhiên, nếu chạm vào phần dương miệng trên đầu của nó, Sharina sẽ trở nên mất cảnh giác và lập tức dịu dàng lại ngay. Loại này chiến đấu bằng cách tung những cú đá uyển chuyển đầy duyên dáng. Mỗi lần tung đòn trúng mục tiêu, nó sẽ lại bật cười chế giễu đối thủ. Thậm chí, nó sẽ còn tiếp tục đá hoặc giẫm lên đối thủ dù cho đối thủ đã gục ngã. Với cái nữ bài cố nội 3 đời thế này thì không lạ gì khi quy quyền nữ vương là đặc tính phù hợp nhất với Sharina.
Cả nhà Sarina được lấy cảm hứng từ quả măng cụt, kết hợp với hình ảnh một nữ hoàng, gợi nhắc đến việc măng cụt thường được gọi là nữ hoàng của các loại trái cây. Ngoài ra, Sarina cũng có thể được lấy cảm hứng từ hình tượng Dominatrix, người phụ nữ nắm vai trò chỉ đạo trong các hoạt động BDSM. Điều này thể hiện rõ qua bộ chiêu thức của nó. Còn BDSM là gì thì... Cũng 1910 với Serena là Superior. Thay vì dùng vũ lực bằng tay chân thì Superior chỉ tấn công toàn lực khi nào đối thủ không bị ảnh hưởng bởi ánh mắt sắc lẹm của nó. Ánh nhìn này được cho là có thể ngăn chặn chuyển động của kẻ thù. Kết hợp theo với vẻ ngoài uy nghiêm lại giúp nó được gọi với danh hiệu là chúa tể của khu rừng. Nhìn vào thì ai cũng biết Superior dựa trên hình tượng của một con rắn, hình dáng đầu và phần mở rộng trên cổ áo của nó có thể được ảnh hưởng bởi màu của rắn hổ mang hoặc là hoa thiên điểu. Loài hoa này còn được gọi với cái tên là Strelitzia, đặt tên theo nữ hoàng Charlotte của Mecklenburg Strelitz. Khả năng khuếch đại ánh nắng mặt trời trong cơ thể của Superior còn ám chỉ đến vua Louis XIV của Pháp, người được biết đến với biệt danh vua mặt trời. Vẻ ngoài uy nghi, khả năng dùng ánh nhìn sắc lẹm để làm đối phương bất động là đặc điểm của loài Basilisk, sinh vật huyền thoại được gọi là vua của các loài rắn trong thần thoại châu Âu. Ngoài ra, những chiếc lá trên cơ thể của nó, basil, cây húng quế, basilisk, đều bắt nguồn từ gốc Hy Lạp Vasilis, nghĩa là vua, càng làm nổi bật thêm chủ đề hoàng gia của loài này. Trong số các bà hoàng thì có vẻ Vespy Queen là có trách nhiệm nhất. Tương tự như loài ông chúa ở ngoài đời, Vespy Queen là loài chỉ có con cái và cũng là con ông chúa duy nhất trong tổ Combi, điều khiển đàn bằng cách phát ra pheromone. Vespy Queen sản xuất càng nhiều pheromone, tổ Combi của nó sẽ càng đông đúc. Với vai trò là ông chúa, Vespy Queen sinh ra và nuôi dưỡng ấu trùng Combi, đồng thời nó cũng kiểm soát và bảo vệ tổ. Vespy Queen mạnh hơn rất nhiều so với Combi và nó chỉ hành động trực tiếp khi nào Combi không thể bảo vệ tổ. Vespy Queen sẽ tiêu diệt bất kỳ kẻ lạ nào cố gắng xâm nhập vào tổ của nó. Tuy nhiên, nếu kẻ lạ đó chứng minh được lòng trung thành, Vespy Queen có thể đền đáp cho hành động tốt bụng đó bằng một phần thưởng. Countdown. Lướt qua những bà hoàng thích nói chuyện bằng tay chân, chúng ta sẽ gặp ông hoàng đầu tiên, Empoleon. Các cạnh sắc bén trên đôi cánh của nó như những lưỡi dao, được rèn một cách tinh xảo, có thể chém xuyên các tảng băng trôi. Pokemon này sẽ dùng chúng để tấn công bất kỳ ai hoặc bất cứ điều gì làm tổn thương đến lòng kiêu hãnh của nó. Dù vậy đôi khi nó cũng tránh những cuộc xung đột không cần thiết. Khi bơi dưới nước, Empoleon có thể di chuyển nhanh như một chiếc xuồng phản lực. Ở Hisui cổ đại, con người đã tôn kính Empoleon từ thời xa xưa, gọi nó là bậc thầy của những cơn sóng. Ngoài cái tướng của một con chim cánh cụt hoàng đế đầy khí chất vương giả ra, thì tên của nó có thể được lấy cảm hứng từ Napoleon Bonaparte, vị hoàng đế nổi tiếng của nước Pháp. Mỏ của Empoleon có hình dạng giống như một chiếc vương miện hoặc một cây đinh ba, vừa là dụng cụ đánh cá, vừa là vũ khí đặc trưng của thần biển Poseidon trong thần thoại Hy Lạp. Pyro giống như sư tử trong thế giới thực. Pyro sống theo bầy đàn, được dẫn dắt bởi những con đực có bờm lớn nhất. Những con cái trong đàn chịu trách nhiệm bảo vệ những con non Litleo. Các con cái cùng phối hợp với nhau để hạ gục con mồi. Pyro đực thường khá là lười biếng nhưng vẫn sẽ sẵn sàng liều mình để bảo vệ đàn của nó. Trong các trận chiến, bờm của Pyro đực có thể nóng lên tới 2000 độ C, khiến ai ở quá gần cũng dễ bị bỏng nặng. Pyro còn có thể đe dọa kẻ thách đấu bằng hơi thở lửa dữ dội của nó, đạt đến 6000 độ C. Hoa văn màu vàng trên bờm của Pyro đực có hình dạng tương tự như chữ đại, biểu tượng được đốt thành hình trong lễ hội Gozano Okuribi của Nhật Bản, và cũng giống với cách viết cách điệu của chữ hỏa trong tiếng Nhật và tiếng Trung. Kết thúc danh sách hôm nay, chúng ta không thể không nhắc tới Calyrex. Calyrex được người dân vùng Crown tôn trọng với danh hiệu vị vua của mùa màng trù phú. Với vai trò của nó trong việc mang lại cây cối xanh tươi và những vụ mùa bội thu mỗi năm, Calyrex còn có khả năng ban phát sự chữa lành hoặc phước lành, chẳng hạn như hàn gắn trái tim tan vỡ. Dù không khoan nhượng với những kẻ cản đường mình, nhưng Calyrex vẫn sẵn sàng chữa lành vết thương cho kẻ địch sau trận chiến. Sức mạnh của nó đủ để di chuyển cả một khu rừng với những Pokemon bên trong đến một địa điểm mới.
Khói tròn trên đầu của nó nhìn giống như một nụ hoa. Các hạt chân châu quanh cổ của Calyrex đều mang biểu tượng của gia tộc Hozo, một họ tộc nổi tiếng thời phong kiến Nhật Bản. Về mặt khái niệm, Calyrex có thể ám chỉ đến quân cờ vua trên bàn cờ vua, tượng trưng cho sự thống trị và trí tuệ. Ngoài ra, hình dạng bóng đổ của Calyrex giúp gợi nhớ đến hoa của cây kế. Quốc hoa của Scotland cũng chính là vùng đất ngoài đời thực đã truyền cảm hứng cho vùng đất Crown Tundra. Và đó là danh sách về những Pokemon có tạo hình quý tộc nhất mà mình muốn gửi đến mọi người. Mỗi loại lại có vẻ đẹp riêng và một sự uy nghiêm độc đáo khó lẫn. Mọi người thấy sao về danh sách này, hay có danh sách nào riêng cho bản thân không? Xin comment ở phần bình luận bên dưới, cũng như đừng ngần ngại chia sẻ những hiểu biết hay chiến thuật mà mọi người dùng với những Pokemon này. Cảm ơn mọi người đã xem hết video, và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Bye!